Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với các tin tức quốc tế cập nhật. Xung đột Đông Âu liên tục có những diễn biến đáng chú ý khi ngày kỷ niệm 1 năm chiến sự nổ ra đang đến gần. Vừa qua, phía Ukraine đã ghi nhận cuộc tấn công bằng tên lửa mới của Nga từ nhiều hướng. Kiev cảnh báo Moscow đã thay đổi chiến thuật. Trong bối cảnh xung đột ở Ukraine bước sang giai đoạn mới, được cho rằng sẽ leo thang chưa từng có, một tướng cấp cao của Mỹ dự báo sẽ không có ai chiến thắng trong cuộc chiến này. Cùng lúc đó, một tỷ phú Mỹ nhận định rằng chiến thắng của Ukraine sẽ dẫn đến sự sụp đổ của đế chế Nga. Ở một diễn biến khác, Belarus, một quốc gia đồng minh từng cho Nga mượn lãnh thổ để tiến quân vào Ukraine, vừa nêu kịch bản sẽ chiến đấu cùng quân đội Nga trong cuộc xung đột. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, quan hệ Washington-Bắc Kinh chứng kiến sự leo thang mới khi Trung Quốc trừng phạt 2 tập đoàn quân sự Mỹ vì bán vũ khí cho đảo Đài Loan. Ngay lập tức, phía Washington cũng đưa ra phản ứng về động thái này. Thế nhưng vừa qua, Mỹ, Trung Quốc đã cùng nhiều quốc gia khác kêu gọi cần phải có trách nhiệm khi dùng ai trong quân sự. Nhật Bản phóng thất bại tên lửa H3. Liên Hợp Quốc kêu gọi 1 tỷ đô la Mỹ cho nạn nhân động đất Thổ Nhĩ Kỳ. Ở Moldova, chính phủ mới tuyên hệ nhậm chức. Triều Tiên kỷ niệm ngày sinh cố lãnh đạo Kim Jong-un. Cùng lạc vào thế giới Super Mario tại phim trường Universal Hollywood. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy làm quen với người đàn ông vừa câu được cá vực miệng rộng vàng cực hiếm ở Virginia, Mỹ. Đừng rời mắt khỏi màn hình. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị trở lại chương trình Thế giới hôm nay ngày 17 tháng 2. Chương trình mở đầu với những tin tức cập nhật về tình hình chiến sự Đông Âu. Giữa lúc các cuộc giao tranh đang ngày càng khốc liệt hơn trên các mặt trận tiền tuyến, theo hãng tin Newsweek, Ukraine mới đây cho rằng lực lượng Nga đã thay đổi chiến thuật khi ngày kỷ niệm 1 năm xung đột nổ ra đến gần. Hôm 16 tháng 2, lực lượng không quân Ukraine báo cáo nước này đã hứng chịu các đợt tấn công tên lửa mới vào các khu vực khác nhau. Lực lượng không quân cho biết Moscow đã nhắm mục tiêu vào cơ sở hạ tầng quan trọng. Cụ thể, Nga đã phóng 32 tên lửa, trong đó có 8 tên lửa Kalib phóng từ một tàu khu trục ở Biển Đen. Lực lượng Ukraine cũng cho biết các hệ thống phòng không của Ukraine đã phá hủy một nửa số tên lửa. Các cuộc tấn công xảy ra ở các khu vực trung tâm cũng như ở phía Bắc và phía Tây của Ukraine. Theo văn phòng của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, lực lượng Nga đã thay đổi chiến thuật khi ngày kỷ niệm 1 năm xung đột đang đến gần. Theo tướng Ukraine, ông Valery Zaluzhny, cuộc tấn công tên lửa diễn ra trong khoảng thời gian 2 giờ, từ 1 giờ 40 phút đến 3 giờ 45 phút sáng, giờ địa phương. Tổng chỉ huy lực lượng vũ trang Ukraine cho biết thêm, những tên lửa này là sự kết hợp của tên lửa hành trình, tên lửa dẫn đường trên không và tên lửa chống hạm. Ông Andriy Yermak, cố vấn Tổng thống Ukraine cho biết, Nga đã phần nào thay đổi chiến thuật của mình. Trước đó, vào hôm 15 tháng 2, Kiev cho biết 6 quả khinh khí cầu của Nga đã bị phát hiện trên bầu trời thủ đô. Những chiếc khinh khí cầu này đã bị lực lượng phòng không Ukraine bắn hạ. Chính quyền cho biết, theo thông tin hiện đang được làm rõ, đây là những quả khinh khí cầu di chuyển trong không trung dưới sức đẩy của gió. Đồng thời cho biết thêm, chúng có thể nhằm mục đích trinh sát và phá hủy hệ thống phòng không của Ukraine. Ông Yuri Ihnat, người phát ngôn của lực lượng không quân Ukraine cho rằng, sự xuất hiện của khinh khí cầu có thể là nhằm mục đích thay UAV do thám của Nga thực hiện các nhiệm vụ trinh sát. Ông cho biết, Moscow có thể ưu tiên dùng khinh khí cầu hơn UAV trinh sát Orlan 10. Hiện không biết Nga đã mất bao nhiêu máy bay không người lái Orlan 10, nhưng lực lượng không quân Ukraine gần đây nhất cho biết đã bắn hạ một chiếc Orlan 10 vào ngày 11 tháng 2. Lực lượng không quân Ukraine cho biết máy bay không người lái Orlan 10 là một trong những UAV cấp tác chiến chiến thuật được triển khai ở Ukraine. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết hôm 16 tháng 2 rằng Nga đã mất tổng cộng 2.012 UAV cấp tác chiến chiến thuật kể từ khi các cuộc xung đột nổ ra. Trong cuộc phỏng vấn với Financial Times sau khi đến Bruxelles, Bỉ, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley đã có những nhận định mới về kết cục cuộc xung đột ở Ukraine. Theo vị tướng cấp cao của Mỹ, có thể sẽ không có ai chiến thắng trong cuộc chiến này.
Tướng Miley nhận định rằng cuộc xung đột ở Ukraine sẽ chỉ kết thúc thông qua một thỏa thuận hòa bình bởi không bên nào có thể đạt được mục tiêu trên chiến trường. Nga gần như không thể hoàn thành mục tiêu chính trị của họ bằng biện pháp quân sự, trong khi Ukraine cũng khó đẩy lùi toàn bộ lực lượng Nga khỏi lãnh thổ trong năm nay. Dù khả năng này có thể xảy ra, nhưng cực kỳ khó khăn. Vị tướng Mỹ nhận định, song không nêu rõ lý do cụ thể nào cho lập trường của mình. Tướng Miley đã đến Bruxelles vào đầu tuần này để điều phối các nỗ lực của NATO nhằm củng cố hỏa lực của Ukraine để chuẩn bị cho cuộc phản công vào mùa xuân. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cảnh báo Kiev đang tiêu hao vũ khí với tốc độ cao gấp nhiều lần so với khả năng sản xuất của các đồng minh phương Tây. Tướng Miley cho biết sự hạn chế về đạn dược đã buộc Lầu Năm Góc phải xem xét lại kho vũ khí của mình và dự tính tăng chi tiêu. Ngân sách hàng năm hiện tại của Lầu Năm Góc là 817 tỷ đô la Mỹ, vượt quá tổng ngân sách của 10 quốc gia có chi tiêu quốc phòng nhiều nhất thế giới cộng lại. Kể từ khi xung đột Đông Âu nổ ra vào cuối tháng 2, Washington đã phân bổ hơn 110 tỷ đô la Mỹ để viện trợ cho Ukraine. Cùng ngày, một quan chức thương mại hàng đầu của Mỹ đã nói rằng các lệnh kiểm soát xuất khẩu nhằm vào Nga sau xung đột Ukraine đã dần dần làm giảm nguồn lực cho Moscow trong việc xây dựng cỗ máy chiến tranh của mình. Mỹ và Liên minh gồm 37 quốc gia khác đã áp đặt các lệnh kiểm soát xuất khẩu chưa từng có đối với Nga trong năm qua để đáp trả nước này trong cuộc xung đột với Ukraine. Nhiều biện pháp nữa cũng đang được triển khai. Ông Alan Estevez, Thứ trưởng Bộ Thương mại Công nghiệp và An ninh Mỹ cho biết Nga đang nỗ lực để trốn tránh các lệnh kiểm soát đó. Ông Estevez nói trong một cuộc phỏng vấn với Reuters rằng việc tìm cách trốn tránh cũng sẽ không giúp tái thiết được quân đội theo thời gian. Ông Estevez cũng lưu ý rằng nhập khẩu chip của Nga đã giảm gần 70% và các mặt hàng lớn khác thậm chí còn khó nhập khẩu hơn. Ông nhắc lại rằng các biện pháp kiểm soát xuất khẩu và trừng phạt tài chính đối với Nga sẽ có tác dụng theo thời gian chứ không phải ngay lập tức. Ông Estevez cho biết Trung Quốc thường tuân thủ các hạn chế của Mỹ trong việc gửi công nghệ có nguồn gốc từ Mỹ sang Trung Quốc. Về việc một số công ty Trung Quốc đã cung cấp công nghệ cho Nga, ông nói không có bằng chứng nào cho thấy nhà sản xuất chip hàng đầu của Trung Quốc là SMIC đang làm như vậy. Ông nói, cỗ máy chiến tranh của Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ bị tê liệt theo thời gian và khi chúng ta tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine, năng lực quân sự của Ukraine sẽ tăng lên và của Nga sẽ đi xuống. Trong khi đó, ông George Soros, một tỷ phú người Mỹ, đã đưa ra nhận định rằng nếu Nga bị đánh bại trong cuộc xung đột với Ukraine, việc này sẽ dẫn đến sự tan rã của đế chế Nga, và đây cũng là điều mà các nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ hoan nghênh. Ông Soros cho biết Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine, nhưng Tổng thống Joe Biden cũng đã cảnh báo Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky rằng có những giới hạn cần phải tránh, cụ thể là Thế chiến 3. Phát biểu tại Hội nghị An ninh Munich, ông Soros nói, các quốc gia thuộc Liên Xô cũ nóng lòng muốn chứng kiến Nga bị đánh bại ở Ukraine vì họ muốn khẳng định nền độc lập của mình. Điều này có nghĩa là chiến thắng của Ukraine sẽ dẫn đến sự tan rã của đế chế Nga. Nga sẽ không còn là mối đe dọa đối với châu Âu và thế giới. Sau khi Liên Xô sụp đổ vào năm 1991, siêu cường này đã chia thành 15 nước Cộng hòa độc lập. Nga cho đến nay vẫn là quốc gia hùng mạnh nhất trong số các nước này và là quốc gia sở hữu kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới. Tổng thống Nga Vladimir Putin coi cuộc chiến ở Ukraine là một trận chiến sống còn với một phương Tây hiếu chiến và kiêu ngạo, đồng thời tuyên bố rằng Nga sẽ sử dụng mọi phương tiện sẵn có để bảo vệ chính mình và người dân của mình trước bất kỳ cuộc tấn công nào. Cũng trong ngày 16 tháng 2, hãng thông tấn Belta của Belarus đưa tin, Tổng thống nước này Alexander Lukashenko vừa cho biết quân đội Belarus sẽ sát cánh cùng đồng minh Nga nếu Ukraine tấn công đất nước của họ. Phát biểu trước các phóng viên hôm 16 tháng 2, Tổng thống Lukashenko nêu rõ các hành động gây hấn của chính quyền Kiev chống lại Minsk là lý do duy nhất khiến Belarus can dự vào cuộc xung đột Ukraine. Ông nói, chúng tôi sẽ chiến đấu cùng lực lượng Nga từ lãnh thổ Belarus trong trường hợp duy nhất là dù chỉ một binh lính từ Ukraine xâm phạm lãnh thổ Belarus và sát hại người dân chúng tôi. Tổng thống Lukashenko nhấn mạnh nếu Ukraine hay bất kỳ một quốc gia láng giềng nào có hành động gây hấn với Belarus, họ sẽ có phản ứng cứng rắn và mạnh mẽ nhất. Theo nhà lãnh đạo, chính phương Tây đang muốn kéo Minsk vào cuộc chiến ở Ukraine, nhưng Minsk sẽ không bị khiêu khích bởi họ là một quốc gia hòa bình và không muốn chiến tranh. Trong giai đoạn đầu xung đột, Belarus đã cho phép Nga sử dụng lãnh thổ đến tiến quân vào Ukraine. Ông Lukashenko khẳng định, mặc dù là đồng minh thân cận, nhưng Moscow không yêu cầu Minsk tham gia vào cuộc xung đột.
Nhà lãnh đạo đồng thời cho biết ông dự kiến sẽ gặp Tổng thống Nga Putin vào ngày hôm nay, 17 tháng 2. Cũng trong cuộc họp báo ngẫu hứng của chính quyền Belarus với truyền thông quốc tế kéo dài hơn 3 tiếng hôm 16 tháng 2, Tổng thống Belarus Lukashenko cho biết ông muốn người đồng cấp Mỹ Joe Biden đến Minsk để ký một thỏa thuận về hòa bình ở Ukraine với nhà lãnh đạo Nga Vladimir Putin. Chia sẻ trước các phóng viên, ông Lukashenko nói, tại sao ông Biden lại đến Ba Lan? Tại sao quốc gia ông Biden lại chọn Ba Lan? Nhưng chúng ta không cần quá lo lắng về điều này. Chúng tôi sẵn sàng điều máy bay đưa ông ấy tới Minsk cho một cuộc hội đàm nghiêm túc nếu ông ấy muốn hòa bình ở Ukraine. Tổng thống Putin của Nga cũng sẽ tới Minsk, tại sao không chứ? Ba chúng tôi sẽ giải quyết tất cả vấn đề ở đây. Theo ông Lukashenko, việc Tổng thống Biden đến thăm Ba Lan vào thời điểm chiến sự ở Ukraine tròn 1 năm là dấu hiệu cho thấy Ba Lan đang tìm cách leo thang xung đột. Ngoài ra, nhà lãnh đạo cũng cảnh báo về một cuộc tấn công bằng tên lửa nhằm vào Belarus từ lãnh thổ Ukraine đang được chuẩn bị. Hiện Mỹ, Nga và các bên liên quan chưa đưa ra phản ứng về thông tin trên. Hôm 16 tháng 2, Bộ Ngoại giao Nga thông báo trục xuất 4 nhà ngoại giao Áo nhằm đáp trả động thái tương tự của Viên hồi đầu tháng, thông tin được Reuters đăng tải. Bộ Ngoại giao Nga mô tả 4 nhà ngoại giao tại Đại sứ quán Áo ở nước này là nhân vật không được hoan nghênh và phải rời đi trước ngày 23 tháng 2. Động thái được đưa ra sau khi Áo hôm 2 tháng 2 thông báo trục xuất 4 nhà ngoại giao Nga tại Viên vì có hành vi không phù hợp với các thỏa thuận quốc tế. Bộ Ngoại giao Nga cho biết, Viên đã thực hiện một bước đi không thân thiện và phi lý, cũng như đang hủy hoại vị thế trước đây của chính nước này là một quốc gia không thiên vị và trung lập. Ngoài ra, cơ quan chịu trách nhiệm hoạt động ngoại giao của Nga còn nhắc đến những trở ngại trong việc xin thị thực cho phái đoàn chính thức của Nga tới Viên, Áo để tham dự các sự kiện đa phương. Moscow cho rằng thực trạng này mâu thuẫn với nghĩa vụ của Áo. Với tư cách là nơi tổ chức các cuộc hội nghị quốc tế, Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo nếu tình trạng trên tiếp tục kéo dài, họ sẽ có biện pháp đáp trả tương xứng. Hiện Áo chưa phản hồi về động thái trên. Áo là một thành viên Liên minh châu Âu, nhưng theo đuổi chính sách trung lập về quân sự. Nước này có viện trợ cho Ukraine, nhưng không cung cấp vũ khí. Tháng 4 năm ngoái, Áo từng trục xuất 4 nhà ngoại giao Nga. Ngay lập tức, Nga cũng có động thái tương tự đối với 4 nhà ngoại giao Áo để đáp trả. Cùng chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới, thư ký báo chí Nhà Trắng bà Karine Jean-Pierre cho biết vào hôm 16 tháng 2 rằng các lệnh trừng phạt của Trung Quốc đối với các tập đoàn quốc phòng của Mỹ chỉ mang tính tượng trưng và không cần thiết. Phát biểu của bà được đưa ra sau khi Trung Quốc chính thức trừng phạt 2 tập đoàn quân sự của Mỹ là Lockheed Martin và Raytheon Technology của Mỹ. Trước đó, Bắc Kinh đã nói rằng Washington đã phản ứng thái quá khi bắn hạ khinh khí cầu của nước này, đồng thời cũng cảnh báo rằng sẽ đưa ra các biện pháp đáp trả đối với các công ty và tập đoàn của Mỹ, những bên đang làm suy yếu chủ quyền và an ninh của Trung Quốc. Hôm 16 tháng 2, Trung Quốc đã đưa Lockheed Martin và Raytheon Technology vào danh sách các công ty không đáng tin cậy vì bán vũ khí cho đảo Đài Loan, cấm 2 tập đoàn nhập khẩu và xuất khẩu đến Trung Quốc. Kể từ khi bắn hạ chiếc khinh khí cầu của Trung Quốc, Mỹ liên tiếp bắn những vật thể khác được phát hiện trên bầu trời nước này. Liên quan đến những vật thể mà Mỹ đã bắn hạ trong những ngày gần đây, người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng, ông John Kirby cho biết Mỹ vẫn chưa nắm chắc nguồn gốc của 3 vật thể đó. Cùng ngày, Mỹ, Trung Quốc và khoảng 60 quốc gia đã cùng ký một thông báo về việc kêu gọi hành động một cách có kiềm chế và có trách nhiệm khi áp dụng trí tuệ nhân tạo vào lĩnh vực quân sự. Các chuyên gia nhân quyền và học giả lưu ý rằng thông báo này không có tính ràng buộc về mặt pháp lý và không giải quyết được các mối lo ngại như sản xuất máy bay không người lái do AI điều khiển, các thiết bị giết người mà không cần sự can thiệp của con người hay ngưng làm leo thang xung đột quân sự. Tuy nhiên, thông báo này là kết quả chung của hội nghị thượng đỉnh quốc tế đầu tiên về AI quân sự do Hà Lan và Hàn Quốc đồng tổ chức vào tuần này tại The Hague. Các bên ký kết cho biết họ cam kết phát triển và sử dụng AI trong quân sự phù hợp với nghĩa vụ pháp lý quốc tế và không làm suy yếu đến an ninh, ổn định và trách nhiệm quốc tế. Hội nghị này diễn ra khi sự quan tâm của thế giới dành cho AI đang ở mức cao nhất mọi thời đại do độ phổ biến của chương trình ChatGPT trong khoảng thời gian gần đây và khi Ukraine đã bắt đầu sử dụng tính năng nhận dạng khuôn mặt và các hệ thống nhắm mục tiêu được hỗ trợ bởi AI trong cuộc chiến với Nga. Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ về kiểm soát vũ khí, ông Bonnie Jenkins, đã đưa ra khuôn khổ và quy tắc của Mỹ về việc sử dụng AI quân sự có trách nhiệm. Theo Reuters, Mỹ và các quốc gia hùng mạnh khác đã miễn cưỡng đồng ý việc tuân theo giới hạn khi sử dụng AI, e ngại rằng làm như vậy có thể khiến họ gặp bất lợi trước các đối thủ.
Đề xuất của Mỹ là hệ thống vũ khí AI phải được tạo ra và vận hành dựa trên mức độ phán đoán phù hợp của con người. Đại diện Trung Quốc, ông Jian Tan phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh rằng các quốc gia nên phản đối việc tìm hiểu lợi thế quân sự cũng như quyền bá chủ thông qua AI và cần phải làm việc thông qua Liên Hợp Quốc. Thủ tướng Canada Justin Trudeau hôm 16 tháng 2 thông báo nước này sẽ triển khai các tàu quân sự đến Haiti trong những tuần tới. Các tàu này sẽ có nhiệm vụ giám sát, thu thập thông tin tình báo cũng như duy trì sự hiện diện của Canada ở vùng biển Haiti. Tuyên bố được nhà lãnh đạo Canada đưa ra trong hội nghị khối khu vực cộng đồng Caribe ở Bahama. Ông Trudeau không cung cấp chi tiết chủng loại, số lượng cũng như thời gian các tàu được triển khai. Thủ tướng Canada cho biết họ đang hợp tác chặt chẽ với Haiti để giúp nước này giải quyết các cuộc khủng hoảng chính trị, an ninh và nhân đạo nghiêm trọng trong nước. Ông đồng thời tuyên bố Canada sẽ viện trợ nhân đạo thêm 12,3 triệu đô la Mỹ cho Haiti và dành 10 triệu đô la Mỹ hỗ trợ văn phòng di cư quốc tế trong nỗ lực bảo vệ phụ nữ và trẻ em Haiti ở khu vực biên giới giáp với Cộng hòa Dominica. Hồi đầu tháng, Canada đã thông báo triển khai máy bay giám sát và gửi xe bọc thép, thiết bị an ninh đến Haiti để hỗ trợ quốc đảo Caribe giải quyết tình hình an ninh nghiêm trọng liên quan đến hoạt động băng đảng. Các băng đảng ở Haiti đã gia tăng hoạt động đáng kể sau khi Tổng thống nước này Jovenel Moise bị ám sát vào năm 2021. Tình trạng bạo lực sau đó lan rộng khắp đất nước, vượt ngoài tầm kiểm soát của chính phủ. Vào tháng 10 năm ngoái, Liên Hợp Quốc đã đề xuất điều một lực lượng phản ứng nhanh đến Haiti, hỗ trợ chính phủ nước này ngăn chặn nạn bạo lực băng đảng. Cho đến nay, các cuộc xung đột tranh giành địa bàn của các nhóm tội phạm ở Haiti đã khiến hàng trăm người thiệt mạng và hàng nghìn người khác phải di tản. Theo thông tin từ Reuters hôm 17 tháng 2, Nhật Bản đã phóng không thành công tên lửa H-3, thiết bị phóng hạng trung đầu tiên của nước này trong 3 thập kỷ qua. Nguyên nhân là hai động cơ tăng áp thứ cấp lắp bên hông tên lửa này không bắt lửa và hoạt động. Theo Reuters, động cơ chính của H-3 bị ngắt khi chuẩn bị phóng. Tên lửa dài 57 mét này sau đó vẫn yên vị trên bệ phóng tại sân bay vũ trụ Tanegashima. Cơ quan thám hiểm hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA cho biết họ đang điều tra nguyên nhân của sự thất bại này. Nhật Bản đã chế tạo tên lửa H-3 để tăng cường khả năng tiếp cận không gian độc lập và củng cố cơ hội giành được vị thế trên thị trường toàn cầu từ các đối thủ, bao gồm cả tập đoàn SpaceX của chính phủ Elon Musk. Tên lửa này được thiết kế để đưa các vệ tinh của chính phủ cũng như vệ tinh thương mại vào quỹ đạo và vận chuyển vật tư cho trạm vũ trụ quốc tế. Với 62 phiếu thuận trên tổng 101 ghế, Quốc hội Moldova hôm 16 tháng 2 đã phê chuẩn cựu Bộ trưởng Nội vụ Dorin Risen làm thủ tướng mới của nước này. Ông Risen, 48 tuổi, được Tổng thống Maia Sandu đề cử thay thế bà Natalia Gavrilita, người tuyên bố từ chức cuối tuần trước sau 18 tháng cầm quyền đầy khó khăn do bất ổn kinh tế và căng thẳng khu vực liên quan đến xung đột Ukraine. Ông Risen đã vạch ra một chương trình mà trong đó gồm các chính sách khôi phục kinh tế đất nước và cả lộ trình đưa Moldova gia nhập Liên minh châu Âu EU. Tân Thủ tướng Moldova được biết đến là một chính trị gia giàu kinh nghiệm, từng giữ các vị trí quan trọng trong chính phủ Moldova. Moldova là một nước cộng hòa thuộc Liên Xô cũ, có 2,5 triệu dân, giáp Ukraine và Romania. Nước này đang chìm sâu trong lạm phát tăng vọt và các vấn đề khác liên quan đến năng lượng và dòng người tị nạn ồ ạt đổ về từ Ukraine. Năm ngoái, Moldova cùng Ukraine đã được trao tư cách ứng viên gia nhập EU, nhưng để trở thành thành viên EU, Moldova sẽ phải mất vài năm. Thưa quý vị, khủng hoảng lương thực và an ninh ngày càng trầm trọng có thể sẽ là chủ đề chiếm ưu thế trong chương trình nghị sự của Hội nghị thượng đỉnh hàng năm của Liên minh châu Phi AU, khi các nguyên thủ quốc gia dự kiến sẽ triệu tập ở thủ đô Addis Ababa của Ethiopia để bàn bạc và thảo luận về những vấn đề cấp bách hiện nay. Xung đột vũ trang ở khu vực Sahel của Tây Phi đến sừng châu Phi ở phía đông và tác động của hạn hán cũng như lũ lụt đã khiến ngày càng nhiều người châu Phi rời bỏ nhà cửa của mình. Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, số người phải di tản ở phía nam sa mạc Sahara tăng hơn 15% trong năm qua. Liên Hợp Quốc ước tính 44 triệu người đã phải di tản vào năm 2022 so với năm 2021 là 38,3 triệu người. Ủy viên An ninh và Hòa bình của AU, ông Bankole Adeoyo, dự kiến sẽ cố gắng vận động sự ủng hộ dành cho đề xuất tài trợ mới đối với các hoạt động an ninh. Chuyên gia Liên minh châu Phi thuộc Tổ chức Khủng hoảng Quốc tế Lisel, Lou Vandran nói rằng mặc dù tổ chức này đã được giao nhiệm vụ tham gia giải quyết, nhưng họ cũng lưu ý rằng cần có sự hợp tác nhiều hơn giữa AU và các cơ quan khu vực.
Một chủ đề thảo luận chính khác có lẽ sẽ là nạn đói đang ngày càng trầm trọng ở một số khu vực do xung đột vũ trang và thời tiết khắc nghiệt. Liên quan đến trận động đất tàn phá khu vực rộng lớn ở Thổ Nhĩ Kỳ và quốc gia láng giềng Syria, mới đây Liên Hợp Quốc đã kêu gọi viện trợ 1 tỷ đô la Mỹ để giúp đỡ 5,2 triệu người bị ảnh hưởng bởi thảm họa. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Antonio Guterres hôm 16 tháng 2 cho biết, số tiền trên sẽ được phân bổ trong 3 tháng, tạo điều kiện cho các tổ chức cứu trợ nhanh chóng triển khai các hoạt động khắc phục hậu quả động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ trong các lĩnh vực an ninh lương thực, giáo dục, nước uống và nhà ở. Nhu cầu nhân đạo hiện rất lớn, nhiều người đang đau khổ và cần được giúp đỡ, không có thời gian để lãng phí. Tôi kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường và hỗ trợ đầy đủ cho các nỗ lực đối phó với một trong những thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất trong lịch sử nhân loại, ông Guterres nói. Các trận động đất 7,7 và 7,6 độ Richter hôm 6 tháng 2 cho đến nay đã giết chết hơn 35.000 người ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ. Ở bên kia biên giới, Syria cũng ghi nhận hàng nghìn người thiệt mạng vì thảm họa. Theo Ankara, hơn 9 triệu người Thổ Nhĩ Kỳ bị ảnh hưởng trực tiếp bởi trận động đất. Ông Martin Griffiths, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc về các vấn đề nhân đạo và cứu trợ, mô tả những gì mà người dân Thổ Nhĩ Kỳ đang trải qua là nỗi đau không thể diễn tả bằng lời. Cũng trong ngày 16 tháng 2, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg của Bộ trưởng Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar đã có chuyến đi khảo sát ở thành phố cảng Iskenderun về mức độ tàn phá của trận động đất kinh hoàng hôm thứ Hai tuần trước. Trước đó, cùng ngày, ông Jens Stoltenberg đã đến thăm thủ đô Ankara, gặp Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan và Ngoại trưởng Mevlut Cavusoglu. Trong cuộc gặp với người đứng đầu Bộ Ngoại giao, ông Stoltenberg đã gửi lời chia buồn sâu sắc và thông điệp đoàn kết đến người dân Thổ Nhĩ Kỳ cùng những người đang bị ảnh hưởng bởi trận động đất. Ông Stoltenberg nhấn mạnh rằng NATO sẽ thiết lập các khu nhà tạm ở tỉnh Hatay, đồng thời sử dụng khả năng không vận của đồng minh NATO để vận chuyển lều trại, nhu yếu phẩm đến Thổ Nhĩ Kỳ trong vài ngày tới. Tổng số người chết ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria sau hai trận động đất kinh hoàng hồi tuần vừa rồi đã lên đến 41.000 người và hàng triệu người đang cần được giúp đỡ sau khi đã mất nhà cửa. Ở Triều Tiên, người dân nước này hôm 16 tháng 2 đã đến đài tưởng niệm ở thủ đô Bình Nhưỡng trước tượng đài ông Kim Jong-un đặt vòng hoa nhân kỷ niệm 81 năm ngày sinh của cố lãnh đạo đất nước. Trong đoạn video do hãng thông tấn chính thức Triều Tiên KCNA cung cấp, người dân thủ đô Bình Nhưỡng, các quan chức và quân đội đặt những vòng hoa, cúi đầu kính cẩn trước tượng của nhà lập quốc Kim Il-sung và con trai ông là Kim Jong-un trên đồi Mansu. Trong đoạn video, người dân thủ đô Bình Nhưỡng đeo khẩu trang, đi bộ trên đường phố được trang trí bằng cờ và áp phích, chào mừng ngày lễ lớn. Sinh nhật cố lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un vào ngày 16 tháng 2 được coi là ngày của những vì sao sáng và được tổ chức hàng năm như một ngày lễ cấp quốc gia. Kim Jong-un đã qua đời sau cơn đau tim vào ngày 17 tháng 12 năm 2011. Ông là nhà lãnh đạo tối cao, Tổng bí thư Đảng Lao động Triều Tiên từ năm 1997 đến 2011. Cùng chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý về lĩnh vực xã hội văn hóa. Tesla hôm 16 tháng 2 thông báo thu hồi 362.000 xe của hãng trên thị trường Mỹ để cập nhật phần mềm tự lái hoàn toàn. Động thái được đưa ra sau khi các cơ quan quản lý của Mỹ cảnh báo hệ thống hỗ trợ người lái này không đảm bảo đầy đủ luật an toàn giao thông, có thể dẫn đến sự cố. Những mẫu xe nằm trong diện thu hồi lần này của Tesla, bao gồm Model S, Model X, Model 3 và Model Y, được sản xuất từ năm 2016 đến 2023, được trang bị phần mềm tự lái hoàn toàn. Theo Cục Quản lý An toàn Giao thông Đường bộ Mỹ, phần mềm tự lái hoàn toàn của Tesla cho phép phương tiện gia tăng tốc độ vượt quá quy định hoặc hành động không an toàn quanh các giao lộ. Ngay trong chiều cùng ngày, giá cổ phiếu Tesla đã giảm 3,6% xuống còn 206,62 đô la Mỹ vào chiều cùng ngày. Tesla cam kết cập nhật phần mềm miễn phí cho những xe bị thu hồi. Hãng đồng thời cho biết họ nhận được 18 yêu cầu bảo hành từ người dùng và chưa ghi nhận bất kỳ trường hợp thương vong nào liên quan đến phần mềm lái xe tự động hoàn toàn. Sau đây sẽ là những hình ảnh nổi bật về một số lễ hội sự kiện đặc sắc vừa diễn ra trên thế giới. Đúng vào lúc 11 giờ 11 phút ngày 16 tháng 2 theo giờ địa phương, thành phố Cologne, phía Tây nước Đức đã khởi động một lễ hội hóa trang. Một đội danh dự trong bộ trang phục truyền thống bắn pháo giấy từ những khẩu súng đồ chơi, trong tiếng reo hò phấn khích của đám đông khán giả. Bộ ba nhân vật mang tính biểu trưng của lễ hội Carnival Cologne,
nông dân, thiếu nữ và hoàng tử, một truyền thống đã có từ những năm 1820, từ trên cao vẫy tay chào mừng người tham dự và cùng nhau lắc lư theo giai điệu dân ca quen thuộc. Đám đông phấn khởi hô vang lời chào truyền thống của vùng miền Tây Alap với nhau. Sau những năm đại dịch, đây như là một sự giải thoát. Chúng tôi chỉ ước được kéo dài khoảng thời gian vui vẻ này cho đến sau mùa chay. Thật tuyệt, mọi người đang tận hưởng những niềm vui. Tất cả các thế hệ cùng quây quần bên nhau, tôn lên những giá trị truyền thống của Cologne. Tất cả chúng tôi đã chờ đợi lễ hội này sau thời gian dài. Năm nay đánh dấu cột mốc 200 năm lễ hội hóa trang truyền thống ở Cologne và lần trở lại của sự kiện sau 2 năm bị hoãn vì dịch Covid-19. Điểm nhấn của cuộc diễu hành là vào ngày thứ Hai Hồng Hoa. Lễ hội sẽ kết thúc vào thứ Tư lễ Cho, thời điểm mở đầu mùa chay thánh trong đạo Công giáo. Trong khi đó, tại phim trường Universal Hollywood, bang California, Mỹ, một công viên dành cho những người yêu thích trò chơi điện tử của Nintendo, đặc biệt là tựa game huyền thoại Super Mario, vừa được ra mắt, đưa người tham quan trực tiếp đi vào thế giới vương quốc nấm. Công viên Super Nintendo World nằm trong phim trường Universal Hollywood, được tạo hình với sự cộng tác từ nhà thiết kế game huyền thoại Shigeru Miyamoto. Đến đây, bạn sẽ bắt gặp những hình ảnh quen thuộc trong tựa game nổi tiếng Super Mario như các loại nấm, rùa, khối tiền thưởng và tất nhiên là hai người bạn, Mario và Luigi. Người tham gia có thể tương tác với nhân vật, ghi điểm bằng cách điều khiển vòng tay điện tử. Chúng tôi rất giỏi trong việc đưa những chi tiết trong phim ảnh và game ra ngoài đời thực. Cùng với sự hợp tác của Nintendo, chúng tôi mang đến một trải nghiệm mới lạ cho khán giả thông qua một tựa game đã rất quen thuộc. Thông qua công nghệ, bạn có thể đi xung quanh và tương tác trực tiếp với các nhân vật, ghi điểm và nhận những phần quà. Năm 2021, công viên Super Nintendo World của Universal từng được tổ chức ở Osaka, Nhật Bản. Cũng ở Mỹ, một người đàn ông khi đi câu trên con sông thuộc bang Virginia mới đây đã bắt được một con cá vược miệng rộng màu vàng được coi là cực hiếm, chưa từng được nhìn thấy trước đây. Những hình ảnh về loài cá độc đáo này cũng sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Bộ Tài nguyên Động vật Hoang dã Virginia DWR cho biết, ông Jacob Moore đã câu được con cá vược miệng rộng từ sông James gần công viên Chippewa State. Moore, một nhân viên công ty cây xanh, nói rằng ông bắt được con cá đặc biệt này khi đang tập câu chuẩn bị cho một cuộc thi. Khi tôi câu cá lên, ban đầu tôi nghĩ nó là một con cá biển lọt vào, nhưng khi nhìn kỹ thì nó là một con cá miệng rộng. Tuy nhiên, màu sắc của nó rất khác. Thay vì có vảy màu ánh bạc, con cá này có một màu vàng rất đặc biệt. Alex McCrickett, chuyên ngành thủy sinh của DWR cho biết, cá vược miệng rộng màu vàng là điều cực kỳ hiếm gặp. Hầu hết những người câu cá chưa bao giờ nghe hay biết về chúng. Ông chia sẻ thêm, con cá là sản phẩm của đột biến gen, làm thay đổi sắc tố da, được gọi là satism. Sắc tố vàng chiếm ưu thế trong satism và biểu hiện ra màu sắc của con vật. Murray đã thả con cá lại dòng sông bởi kích thước của nó chỉ là 42 cm, trong khi quy định đánh bắt cá vược miệng rộng trong tự nhiên là 56 cm và nặng hơn 3,6 kg.